কিলো 100 টাকা 1 কিলো দেবো 1 কিলো 1 কিলো Ờ. 1 কিলো Xin chào tất cả các bạn. Hiện nay thì mình đang có mặt ở một cái trạm xe lửa tại thủ đô Dhaka của Bangladesh. Thì nhiều cái hình ảnh ở người Việt Nam mình thì có những hình ảnh mà các bạn biết là khi mà đi tàu người dân là trèo lên trên nóc xe này, trên toa xe này, nói chung là kín luôn cả cái toa tàu lửa ở trên tàu lửa ấy các bạn. Thì nhiều bạn cứ hình dung là ở bên Ấn Độ. Nhưng mà thực ra là những cái hình ảnh đó thì nó có nhiều hơn ở tại Bangladesh các bạn ạ. Đặc biệt là thủ đô ở Dhaka này đây. Thì biết được thông tin là cái chỗ trạm xe lửa này đây thì có những cái hình ảnh như vậy. Thì hôm nay thì mình đang có mặt ở đây để có thể là mong muốn là đến để trải nghiệm một cái phần nào đó để cái cách mà mọi người đi xe lửa tại Bangladesh này các bạn. Thì không biết có gặp được cái hình ảnh đó không, thì nếu mà gặp được thì mình sẽ đi tàu lửa ở đây, và không gặp được thì mình sẽ đi bằng một phương tiện khác để đến một cái thành phố gọi là thành phố mà có một cái chợ nổi các bạn, một cái chợ nổi ở tại Bangladesh để trải nghiệm. Đây, toàn cảnh chỗ trạm xe lửa bên ngoài đây. Đây, chỗ này là cái chỗ quầy mua vé để đi vào xe lửa đấy các bạn. Bên ngoài cũng khá là cũ và mọi người đang đứng xếp hàng để có thể là vào mua vé này. Trong hành trình ngày hôm nay thì mình đang đi ra một cái chợ nổi ở tại Bangladesh, cách thủ đô Dhaka là 170 cây các bạn nhé. Đầu tiên giờ mình sẽ ra đây, mình sẽ hỏi xem có vé để đi về đó không. Nếu mà có vé thì mình sẽ đi, mình trải nghiệm, và mình sẽ mong muốn là nhìn được những cái hình ảnh người dân bản địa người ta đi tàu lửa ở tại Bangladesh. Đâu nếu mà không có vé thì mình sẽ đi bằng một phương tiện khác để có thể là về cái chỗ mà chợ nổi đó. Bên ngoài cũng người dân rất là tấp nập để đang chuẩn bị đi tàu hỏa này. Mình có đi vào đây hỏi vé nhưng mà người ta nói là đi về cái chỗ mà cái nơi mà mình muốn tham quan mà có cái chợ nổi ở tại Bangladesh thì không có vé đi trực tiếp về đấy các bạn ạ. Nên là bây giờ mình sẽ tìm một cái phương thức nào khác để có thể đi về cái chợ nổi đó. Nhưng mà trước tiên mà đi về cái chợ nổi đó thì mình cũng đang gắng làm sao để có thể là cố vào bên trong đây các bạn. Đi vào bên trong này để xem là cái cách người ta đi tàu hỏa như thế nào ở tại Bangladesh để khám phá thêm. Thì trước đây là mình cứ nghĩ là ở bên Ấn Độ là có những cái hình ảnh như vậy là nhiều, nhưng mà thực ra qua quãng thời gian rất là dài mình ở bên Ấn Độ, mình đã trải nghiệm nhưng mà không thấy có cái trạm xe lửa nào mà nó kiểu như là đông người mà nó nhảy hết lên xe mà đông như vậy. Và bên Pakistan mình cũng đã tới rồi và mình cũng không có thấy. Đây là cái quang cảnh ở trong tại bến xe lửa đấy các bạn. So if I don't have ticket, I cannot go inside, right? No. Train inside you can go. Okay. It's normal class. We can go. Đây chưa đi nhưng mà mình đi review chút cái cỗ mà trạm xe lửa tại Dhaka cho các bạn cùng coi. Ở đây vào cuối tuần là tuần nào cũng thế. Hello. Là sẽ có rất là nhiều người kiểu như người ta không mua kịp vé các bạn. Nên là cái việc mà người ta nhảy lên trên đỉnh nóc rồi cầm xe các thứ là để đi ké nhờ là rất là nhiều. In Bangladesh train have three types of seat. One of the cabin and normal seat. Yes. And VIP. AC cabin. AC cabin. Yeah. I want asking you. You told me you see the picture I show you, right? The many people cram in the top, in the have right have in Dhaka. Yeah. But in weekend. Holiday like Eid, our cultural event. It's our really my religion is Islam. Yes. This Islam-এর একটা holiday আর কি, মানে কি বলবো ইংলিশে কি বলে এটাকে আমি একটু Okay, so what time is it? Like 1 month one time or 2 month one time or 1 week one time? After 1 year, every year. Every year. Every one time. So normal day, no clam in top.
Normal day. No, no, no. I'm translate. Okay. You can take videos. Yes. Other, when I'm Check the list. Okay, okay. Những cuộc tụ họp như vậy thường diễn ra khi chúng ta có lễ hội tôn giáo. Ok, ok. Rồi, understand. How many time? 2 times. 2 time, 1 year. Okay. ঈদুল আজহা অ্যান্ড ঈদুল ফিতর আমাদের ধর্মীয় উৎসবের সময় এইরকম ধরনের ভিড় হয়, কারণ ঢাকা থেকে মানুষ সবাই গ্রামের বাসায় যায়। Lễ Eid Adha và Eid Fitr của chúng tôi luôn có những sự phân chia như vậy. Tôi đi từ Dhaka về quê. Yes, okay. Thank you. Thực ra là cái lễ hội như vậy thì cái kiểu mà nhảy lên xe lên tàu như vậy là một năm tầm khoảng có 2 lần các bạn, là cái lễ hội. Can you see toilet? Toilet. Rồi toilet đây. Đây toilet đây các bạn. Rồi, nhưng mà cũng Very small. rất là nhỏ và nói chung cũng không quá sạch mà không quá bẩn các bạn. Hóa ra là đấy là cái lễ hội tôn giáo các bạn ạ. Cái lễ hội mà tôn giáo mà như bạn nói là 2 năm một cái lễ hội EID gì đó, thì một năm có 2 lần. 2 lần như vậy thì mọi người sẽ kiểu như là tập trung rất là nhiều và nhảy lên xe, chứ không phải là chuyến xe nào cũng kiểu như là nhảy lên tàu như vậy các bạn ạ. Hóa ra là như vậy. Còn lại bình thường thì chỗ này thì cũng không đến nỗi quá là đông và như trên mạng. Hay là Now it's time to cleaning. cleaning. Ok. Ok. Okay. In Chrome, then you select the train and Dhaka to Rajshahi station, then come and call me. Ok. I will receive you and I am courier দেখাবো. Ok, thank you. Bạn ấy đang mời mình nếu mà có dịp mà đi về nhà quê bạn ấy thì có thể là bắt tàu và lên đấy và liên hệ bạn ấy qua WhatsApp hay cái gì đó các bạn. Nói chung bạn này cũng rất là nhiệt tình và thân thiện. Thì mình đến đây thì mình cứ nghĩ là ở Bangladesh thì đông người như vậy thì sẽ rất là nhiều người kiểu như nhảy lên tàu như vậy ấy. Nhưng mà thực ra thì sau khi mà nói chuyện với người bản địa đây thì bạn ấy nói là sau tháng Ramadan, có nghĩa là tầm khoảng vài hôm, các bạn hình dung kiểu như là Tết ở Việt Nam mình vậy á, thì sau khi mà gần đến ngày Tết ấy, thì mọi người là đi không có xe đi về thì mọi người phải làm bằng mọi cách mọi người đi về quê. Thì những cái hình ảnh mà người ta nhảy lên tàu xe, nhảy lên cả nóc xe mà chật kín ở tại Bangladesh thì sẽ có tầm khoảng 2 cái thời gian trong năm, là sau cái dịp lễ như là lễ Tết ở Việt Nam mình vậy, thì mọi người sẽ nhảy tràn hết lên xe tàu hỏa này để làm sao để không có lỡ cái thời gian để về thăm nhà thăm quê đấy các bạn. Còn lại thì bình thường thì cũng như bao nhiêu cái tàu khác thôi, mọi người cũng đi rất là từ tốn thôi. Đó, thì đây qua hôm nay thì tuy là không nhìn được những cái cảnh mà mọi người nhảy lên tàu xe như vậy, nhưng trước khi mình lên đây mình nghĩ là có, thì bây giờ mình cũng biết được hóa ra là một năm có 2 lần người ta đi muốn về quê người ta mới có những hình ảnh nhảy lên tàu xe như vậy thôi các bạn. Rất là hay. Ok, thank you. Thank you. Bên cạnh cái chỗ mà tàu lửa, tàu hỏa đây thì cũng có cái chỗ mà để mọi người cầu nguyện này các bạn. Thì đến giờ cầu nguyện đây thì những người dân bản địa đang ra cầu nguyện. Một ngày là người đạo Hồ sẽ cầu nguyện 5 lần.
Trong thành phố thì có nhiều cái chỗ ga tàu lửa các bạn ạ. Thì cái ga này là cái ga lớn nhất này. Sách này là sách lậu thôi các bạn. Sách lậu nhưng mà anh ấy bán ở ngoài này. Còn một cái đặc trưng khi mà mình tới cái chỗ đông người ở tại Bangladesh thì mọi người rất là niềm nở khi mà tới bắt chuyện, nói chuyện với mình, hỏi ở đâu, làm gì, thế này thế kia các bạn ạ. Đấy, cũng khá là dễ thương. Trên đường đây có những cái quán mà bán nước chanh này. Bây giờ hiện nay là mình cũng rất là nóng bực và muốn kiểu như muốn uống cái gì đó mát ấy. Và thực ra khi mà nhìn những cái nước ở công cộng này mình cũng không dám tự tin để mình uống đâu các bạn, sợ đau bụng. Tại vì từ sáng đi taxi đi ra bên ngoài này thì xe kiểu xe đông ấy, kiểu xe nó đi đông mà mình đã thấy say xe rồi các bạn. Giờ uống mà không may mà bị sao nữa thì đau đầu lắm. Giao thông bên Dhaka của Bangladesh đúng là một cái gì đó là rất là kinh khủng các bạn ạ. Mình phải dùng từ kinh khủng luôn đấy. Tại vì ở Việt Nam mình là cũng giao thông là cũng nhiều xe máy, cũng thuộc dạng là rất là kinh khủng rồi. Rất là nhiều người nước ngoài mà đến đó và cảm tưởng là ối rồi ôi với cả giao thông Việt Nam mình rồi. Nhưng mà sang Bangladesh đấy rồi thì các bạn phải đúng là khiếp sợ với giao thông ở trên này luôn đấy. Tại vì nó quá là nhiều xe và lộn xộn, đi vào đúng cái giờ mà chưa phải giờ tắc đường thôi, như mình đã cảm tưởng là bị say xe các bạn ạ. Hôm qua khi mà từ cái railway station hôm qua mà đi xong rồi đi về khách sạn các bạn, cách có 8 cây thôi nhưng mà đi cũng phải hơn 1 tiếng đồng hồ, 1 tiếng rưỡi đồng hồ các bạn. Mà đã rất lâu rồi mình không có cảm tưởng bị say xe ấy. Nhưng mà hôm qua đi trên đường là lúc đi ra sân bến xe lửa cũng như là quay trở lại khách sạn thì mình đều bị say hết. Hôm qua tính là đi luôn về cái chợ nổi nhưng mà thấy sức khỏe không có tốt cho lắm nên là mình có nghỉ lại một hôm. Nên hôm nay là mình có thuê một chiếc xe riêng đây mà mình cùng anh tài xế tên cho nên mình Jumla. Jumman. Ok. Hôm nay mình và cùng anh Jumman sẽ đi về cái chợ nổi tên là Boytakata ở cách Sulawesi. Ở cách Dhaka là 185 km các bạn ạ. Thì chắc là mình rời khỏi thành phố thì sẽ đi tầm khoảng 4-5 tiếng, 5 tiếng sẽ tới đó, và ngày mai thì sẽ đi tham quan chợ nổi các bạn nhé. Thì tìm hiểu trên mạng thì thấy cái chợ nổi này cũng rất là thú vị, nó rất là đông người dân và người ta thường tụ họp là 2 tuần vào một lần, là sáng thứ Bảy và sáng thứ Ba sẽ là đông nhất. Là hôm nay thì ngày mai thì mình sẽ tới đó và trải nghiệm cái cuộc sống văn hóa ở đó. Thì cũng đi nhiều chợ nổi như ở Việt Nam, chợ nổi Cái Răng ở Cần Thơ này, rồi chợ nổi ở Thái Lan mình cũng đi tới rồi này. Mà không biết là cái chợ nổi ở khu vực Bangladesh này thì sẽ như thế nào. Thì hẹn các bạn trong cái tập hôm nay cùng trải nghiệm các bạn nhé. Hôm nay thì đi ở Bangladesh này thì đúng là về giao thông thì cũng rất là hạn chế, nên là mình không có để cho Thảo hay là em Gấu là đi cùng với mình các bạn ạ. Thì giao thông vất vả, mang đồ đi nữa thì hai mẹ con sẽ rất là mệt. Và thời tiết bên này nóng ấy, đâu đi một mình cho nó tiện. Đi xong rồi ngày mai về. Hôm nay thì anh em bọn mình sẽ tới đó ở đấy một đêm, hôm sau đi thuyền sớm. Đường bọn mình mà đi rời khỏi địa phận Dhaka cái thì đường rất là thoáng và đẹp các bạn ạ. Và nhiều cây cối nữa, nó không như tưởng tượng của mình. Thì tưởng tượng của mình nghĩ là nhìn ở trong thủ đô thì đường xấu như vậy rồi, đông xe như vậy rồi thì không biết bên ngoài như thế nào. Nhưng mà đúng là cũng nghĩ kiểu là một phần sẽ đường xấu ấy, nhưng mà anh ở đâu thì đường đi ra ngoài rất là đẹp.
Từ nãy giờ bọn mình đi 30-40 cây rồi nhưng đường nó chỉ thế này ra. Đó. 2 cây xanh nhiều, nhà thì vừa đủ, xe thì cũng vừa đủ đi thì ok. Thì rất là thoải mái. Trên đường đi bọn mình có dừng lại đây thì như một cái chỗ mà xe khách mà hay dừng ăn đấy các bạn. Đấy, một cái chỗ xe ăn. Để bọn mình đi vào ăn nhé, thì xem vào trong này sẽ có những món gì. We eat inside here? Okay. The first I want look around first. Bên ngoài đây thì có bán những đồ tạp hóa như Coca hay là những cái mặt linh tinh này các bạn. Ai cũng nhìn mình khá là lạ lẫm. Bánh ngọt. Người dân đây rất là thích ăn bánh ngọt. Đồ ngọt này các bạn. À đây cả đồ mặn nữa. Mình thấy có mấy quả như quả cà vậy. Vừa mặn vừa ngọt. Ổi. Ok, thôi đi vào ăn ạ. Đây. Đi bên ngoài đường ra khỏi thủ đô cái thì thấy cũng dễ chịu hẳn đấy. Đường xá thì đẹp. Người dân đây ăn chờ hẳn một cái nồi luôn các bạn. Washroom. Ok. Các bạn thấy những người đằng sau kia không? Thì khi mà những người dân ở đây mà người ta đi tầm 3-4 người các bạn, thì người ta sẽ ăn mà trong một cái chậu rất to ở đây, để cơm vào, xong người ta sẽ tập trung vào, người ta cùng ăn với nhau. Thì đấy là một cái phong cách ở bây giờ mình bắt đầu đi đến địa này, phận này là vùng quê rồi các bạn, phong cách rất là quê. Bọn mình đây có gọi thêm cơm này, cái này là cá các bạn, cá nướng kiểu như là làm theo kiểu cà ri vậy ạ. Mà mình không biết là cá gì nhưng mà khi ăn thì thử xem. Rồi có cả rau nữa. Rau này. Đó. Và hành này nữa các bạn. Thank you. What is this? What is it? Soup. Soup. Done. Bangla people say to this dal. Đan, ok. Đan các bạn làm từ đậu. Thì đan này thì làm hơi loãng một chút để ăn cùng với cơm cho nó dễ thay canh này các bạn. Cái rau này rau gì nữa mình không biết. Mà thôi giờ mời tất cả các bạn cùng ăn nhé. Đúng là đi về ngoài cái thì không biết đồ ăn như thế nào, nhưng mà ít nhất là cái quang cảnh con người bên ngoài thì nhìn nó cũng đã thấy đỡ hơn rồi. Để nó thoải mái. Ok, let's eat. Bạn này bạn cho muối vào tay này. Ok. Ok, I try. Now I'm Bangladesh man, not Vietnamese. Mình phải học các bạn đấy cho này, phong cách ăn đúng lại cho đây vào mặn tí. Đó. Ăn nhé. Just wait. At first you taste vegetable. That vegetable is very good. The first one. Okay. Kuisha. Rau mùng tơi các bạn ạ. Mùng tơi xào ngon đấy. Rau mùng tơi cũng là một cái rau mà mình rất là thích. Ngon. Sang bên này quên mình phải ăn bốc các bạn. Thank you. It's okay, I eat but drink. One day you have how many guests coming here for eating? Many people. Many people. Every highway bus is still in this hotel. How? 500. Maximum 2,000. Oh,
Rich girl hả? Rich woman. Maximum là 2.000 người các bạn. Thì 2.000 người là cũng kiếm ăn ok đấy các bạn. Nhà ở đây thì quán này cũng khá giả giàu có đấy. Cá đây thì mọi người làm sẵn rồi, không có nóng các bạn ạ. Mọi người chỉ đến ai ăn thì mọi người múc vào thôi. Thì mình thấy không có nóng. Nhưng cũng ngon. Vị đậm đà. Mà nếu mà nóng được hơn nữa thì ngon. অনেক লোক আসে ব্যবসা হ্যাঁ ওরকমই আসে আমাদের এখানে গাড়ি সেট আপ করে তো আপনি আগে করে আসছেন ও মানে ওই যে লামমিং প্লাস সবগুলো চেক করো Cho ít hành với cả dưa chuột vào ăn. Rồi sau đó là múc đan vào đây, ăn đan vào trộn đều vào với nhau. Đó. Những cái nước Nam Á mình đi thì người ta sẽ không ăn kiểu từng món mà người ta sẽ thích làm kiểu trộn vào như này, ăn vào thì cho dễ ăn hơn. Ngon lắm. Đan cũng rất là ngon. Nhưng trong mấy món này thì mình ăn thích nhất là rau này các bạn, rau mùng tơi xào này. Nhưng mà đây xào mọi người cho cả cái cọng rất là cứng. Có nghĩa là không bỏ sót luôn cái gì cả cây của nó. Sau khi mà đi đường chính thì bây giờ là tầm 40 cây cuối các bạn ạ. 40 cây cuối thì bọn mình đang đi vào cái đường mà nó nhỏ kiểu này này. Đi qua các bản làng, những cái làng ở vùng quê đây. Đường xá đây thì cũng rất là sạch sẽ thôi. Người dân thì vẫn đi bằng những cái xe đạp xích lô như này, đi chở đồ xe xích lô, xe tuk tuk vậy. Đường đi vào rất là nhỏ. Thì cái chỗ chợ này mình cũng tình cờ mình tìm hiểu được trên mạng, mình biết được thôi, xong là mình biết cái tên địa chỉ, xong mình cứ thế mình đi thôi. Đi đường rất là nhỏ. Và bây giờ là 6 giờ 51 phút rồi các bạn. Thì hiện nay là còn 30 km nữa. Đây, bản đồ đây, 30 km nữa. Thì đường này chắc cũng 30 cây, cỡ về tiếng nữa, gần tiếng nữa mới tới. Đường nó nhỏ ngoằn nghèo nhưng mà được cái không có ổ chuột, đi cũng ok. Cây nhiều. Đến cái giờ mà người dân cầu nguyện, người ta nghe hai bên đường thì có những cái tiếng cầu nguyện ở trong nhà thờ Hồi giáo. Ở bên ngoài đây là sông đấy các bạn, đấy, đến cái vùng sông nước này. Bên trái là sông. Nhưng mà cái cảnh đối nghịch giữa vùng quê và thành phố các bạn. Thành phố rất là ít cây xanh, nóng nực và nhiều rác rưởi. Nhưng mà ra khỏi địa phận thành phố cái thì đường xá đẹp, thoáng đãng, nhiều cây. Trước đây có mọi người đang đi bằng chiếc xe rickshaw, xích lô đi di chuyển này. Phương tiện di chuyển chính đấy các bạn. Trong thành phố rất là nhiều, bên ngoài thành phố mọi người cũng dùng như vậy. Chợ bán cá đấy, chợ địa phương ở trong làng quê.
ওই যে ভাসমান নৌকায় যে পেয়ারা Cái chỗ này đưa hơi sâu xa các bạn, nên là anh cũng chưa chắc về cái đường đi này là có đúng đi về cái chỗ mà cái chợ mà chợ nổi không, anh phải hỏi. Đấy là lần đầu tiên anh tới cái chợ nổi này. Assalamualaikum. We go way the true right? No wrong way right? Waiting and people saying front road is not good. So you turn your car and choose another road. So just time wait and discussion and final decision. Just wait. Okay. Bây giờ mà điều đi đường bên trên là hơi xấu xe các bạn, bây giờ phải đi. Inside the car. Okay. Okay, no problem. AC is on. Okay. I discussion. Okay. Straight. Tình hình bây giờ là 7:30 rồi các bạn, nhưng mà bây giờ bọn mình vẫn cách cái chỗ mà địa điểm đấy là 27 cây nữa. Nhưng mà vừa nãy thì khi mà anh này anh ấy đi vào, anh hỏi nhà người dân, anh xuống cái chỗ chợ vừa đấy anh hỏi ấy, thì người dân có nói là đường đi vào cái chỗ chợ nổi đó là rất là xấu. Thì bây giờ chỉ có việc là đi tầm khoảng 7 cây nữa thì đến một cái gọi là cái xóm nho nhỏ ở đó. Thì không biết là có nhà nghỉ hay không, nhưng mà phải nghỉ ngơi ở đó một đêm, rồi sáng hôm sau đi sớm, đi tầm 20 km, đi bằng cái túc túc, cái rickshaw này các bạn. Phải đi bằng như vậy chứ xe ô tô thì 20 cây cuối sẽ không đi vào được vì đường rất là xấu. Thì giờ anh em bọn mình đang đi đúng là đi qua những cái bản làng ở vùng quê này, nhìn rất là cảm tưởng nó đem lại mình thì nó rất là lạ lẫm các bạn ạ. Thì giờ cứ đi thêm một đoạn nữa thì xem, không biết là hy vọng là sẽ có một cái chỗ nghỉ qua đêm ở đây các bạn. Nhưng mà trong cái làng quê này mà đến cái chợ mà có cái chỗ nghỉ thì mình nghĩ chắc là nó cũng không ra cái hệ thống gì rồi. Nhưng mà thôi, có một cái mà nghỉ nằm qua đêm để mai đi sớm ra cái chợ nổi là mừng rồi các bạn. Thì đường thì thi thoảng mình thấy đấy có những người dân người ta đi bộ đi lại đây, và có nhiều kiểu như là những đám kiểu thanh niên kiểu như hồi xưa ở Việt Nam mình ở quê ấy, khi mà hay tụ họp vào ngồi nói chuyện với nhau ở trong làng, trong xã ấy các bạn. Có một cái đặc trưng cũng rất là nhiều cây cối đi từ chiều đến giờ, đường xá rất là đẹp. Đây mình đã tới một cái chỗ mà làng, trung tâm làng ở trong cái chỗ mà gần tới chợ nổi rồi các bạn. Đường chỗ này thì thấy cũng khá là đông người đây các bạn. Thì đông người này hy vọng là cái chỗ mà nghỉ tối nay thì sẽ ổn một chút. Thì anh lái xe của mình đang ra hỏi địa chỉ cụ thể này các bạn. Nói chung là đi vào những cái chỗ vùng sâu xa kiểu này thì cái người đi bên cạnh mình cũng rất quan trọng các bạn nhé. Đặc biệt là những cái người mà mới lạ như thế này các bạn. Ví dụ người ta là đầu tiên mà để mà tạo cảm giác mà thân thiện ấy, mà cảm tưởng an tâm thì đầu tiên người ta phải biết được tiếng Anh các bạn ạ. Thì trong nay thì mình ở khách sạn mình cũng đặt qua dịch vụ Uber này, nhưng mà có rất là nhiều người tới nhận, nhưng mà mọi người đấy đều không biết tiếng Anh ấy, nên là mình đều có hủy chuyến xe đi. Thì một lúc sau mình có nhờ anh lễ tân ở khách sạn là gọi hộ một người nào đó mà biết tiếng Anh để có thể là dẫn mình đi. Thì sau đó thì anh này anh đến với mình các bạn. Thì thứ nhất anh biết tiếng Anh, và thứ hai là được cũng sự giới thiệu của người quen của anh lễ tân ở khách sạn cũng khá là lớn ở trong Dhaka các bạn. Nên là đi mình cũng thấy nó rất an tâm, thoải mái thôi, không có gì cả, không có gì đáng lo ngại. Và đặc biệt là mình cũng đi chinh chiến rất là nhiều quốc gia khác nhau rồi, nhiều quốc gia còn cảm tưởng còn nguy hiểm hơn chỗ này, nguy hiểm rất là nhiều ấy, mình cũng thoải mái thôi. Đấy rồi. Đó. Tình hình anh ấy hỏi trong đây thì người ta lại bảo là chỗ này không có cái nhà nghỉ nào cả các bạn. Thì tại vì đây là làng quê mà các bạn.
Làng quê mà cũng không phải nơi mà du lịch phát triển nữa thì lấy đâu ra. Mình cũng bảo anh đấy là hay giờ mày biết tiếng ở đây rồi thì mày thử đi mày hỏi xem là xung quanh đây có cái nhà người dân nào không thì vào xin nhờ nhà người ta ở nhờ một đêm thì bạn vào là để bạn ấy thử. Sau một lúc mà bạn này bạn đang ngồi đây, bạn cũng xuống một cái tạp hóa bên cạnh bạn ngồi nói chuyện các bạn thì hỏi thì người dân ở đây thì người ta cũng nói với cả bạn này là hiện nay thì cái chỗ này là cũng hơi phức tạp về vấn đề an ninh các bạn ạ. Đặc biệt là vấn đề trộm cắp rất là nhiều và vấn đề như xe cộ các thứ là để ở đây cũng không được an toàn các bạn. Thì cũng thể là một là lấy xe trộm cắp này, hai là nếu mà ở trong cái nhà nghỉ gần đây thì bạn hỏi là cũng có nhưng mà rất là kiểu không an toàn về an ninh ấy. Thì giờ vẫn đang hai đứa đang đợi suy nghĩ một lát thì bạn đang hỏi thêm vài thông tin và có một cái kế hoạch hai là bây giờ bọn mình sẽ quay trở lại một cái trung tâm cách đây 30 cây các bạn, có nghĩa là cách cái địa điểm ngày mai tầm khoảng 50 cây. Bọn mình sẽ quay trở lại cái chỗ trung tâm đó ở tầm đó rồi sáng mai đi sớm, đi vào đây sẽ đi bằng xe túc túc các bạn, 50 cây đi bằng xe túc túc thì cái đấy thì nó sẽ mất khá nhiều thời gian và tại vì đi bằng túc túc một 50 cây thì mất 2 tiếng thì ngày mai tầm khoảng 5 giờ hơn mình phải ở cái chỗ đấy rồi mà đi như vậy phải tầm hơn 3 giờ các bạn. আমি বাঙালি আমি থাকতে পারবো আমার ব্রাদার ইজ নট আল্লাহ হাফেজ ওকে So now where you go? Now we are going to Borishal Shodor because this area is not good hotel and not car safe and not for safe you. Okay. Because this area is not good. So we are going to Banaripara Borishal or Borishal Shodor and stay night Borishal Shodor and at first morning we are going to Floating Banaripara and your adventure location. Okay. And here from there how far? 30 kilometer? 30 kilometer is this road is not highway. This is village road. So we are drive slowly. So maximum 2 hours plus. Wow. And again go back same route. Again go back same route. And did you asking them that tomorrow what time the market open? What time? Okay. I know that. This market is open at first morning, 8 p.m. start and closing time is 12 p.m. 8 p.m. Yeah. Okay. No problem. Okay. We are going to. Ok các bạn, thì giờ về vấn đề an toàn thì bọn mình sẽ quay trở lại cái chỗ đường chính cách đây 30 cây. Đó thôi thì người bản địa bạn nói vậy rồi, mình mới tới thì mình phải nghe theo các bạn ạ. Ở chỗ này kiểu dân làng như ví dụ như dân làng ở quê mình mấy chục năm trước vậy, 20-30 năm trước vậy các bạn. Mà cái thời ở quê mình thời xưa còn cái kiểu là quyết giữ gái làng vậy các bạn. Các bạn biết là có cách đây có 20 năm mà thanh niên làng mà thấy làng khác mà tới mà tán gái hay là như nào thôi là đã sum quây vào bắt xuống suối bắt ốc rồi chào cờ rồi các bạn. Huống chi là ở một cái đất nước xa lạ như thế này, người dân người ta vùng này người ta vẫn lạc hậu ấy, và có theo đạo kiểu người ta cũng truyền thống một tí ấy. Nên thôi mình cứ đi ra ngoài cho an toàn các bạn nhé. Cứ phải an toàn rồi khám phá gì thì khám phá các bạn ạ. An toàn phải ưu tiên lên hàng đầu. Giờ mình đang có mặt ở một cái thành phố mà cách chỗ vừa nãy hơn 30 cây các bạn ạ. Thì bây giờ cũng hơn 10 giờ tối rồi. Cái kế hoạch hôm nay bọn mình là tính là đến cái chỗ ra gần cái chỗ chợ nổi đó để tìm chỗ nào nghỉ cơ, nhưng mà bất thành giờ cũng phải thay đổi kế hoạch ra đây thì cũng cho an toàn các bạn ạ. Ở cái dãy phố đây thì có một cái nhà nghỉ thì hai anh em là đi vào sẽ nghỉ ngơi. Và bạn cũng rất là chu đáo, bạn ấy hỏi mình muốn là có phòng là máy lạnh hay là không máy lạnh thì bạn cũng lên bạn ấy quay phim trước rồi cho mình xem cái phòng như thế nào, rồi bạn ấy bắt xuống, bạn ấy thấy mình bảo đồng ý thì bạn mới bắt đầu là ok bạn chốt các bạn ạ. Giờ bọn mình sẽ để xe ở đây
Và có một cái vấn đề bạn cũng rất là lo sợ ở Bangladesh nữa các bạn, là cái vấn đề mà ăn cắp vặt, ăn cắp mà bẻ xe, bẻ đồ ấy, bẻ kính gương ấy, rồi bẻ những cái phụ kiện ở xe ô tô các bạn, là có hiện hữu rất nhiều ở Bangladesh, nên là bạn cũng để bên ngoài bạn cũng khá là lo, bạn hỏi rất là kỹ. Và bạn cũng đang nhìn đi nhìn lại xem là có ai an toàn không, tại bạn sợ bẻ gương ấy các bạn. Ok, nhờ hỏi chủ khách sạn này, khách sạn cũng bảo ok rồi. Đây một cái dãy phố đây, thì bên ngoài đây bọn mình chắc sẽ đi ăn uống cũng ở ngoài ngay này cũng tiện này. Đồ ăn uống quán xá rất là nhiều. Đây, cũng tiện. Không phải đi đâu xa cả. Nghỉ ngơi mai lấy sức để khám phá. Đây, mời tất cả các bạn cùng xem cái khách sạn, quên, cái này gọi khách sạn hơi sang quá. Một cái nhà nghỉ các bạn. Cái nhà nghỉ ở trong một cái thành phố cũng khá là lớn ở tại Bangladesh đây. Đường vào có camera an ninh. Bên dưới này là cái chỗ người ta thuê để bán hàng này. Bên trên này là có cửa sắt luôn. Đây có phòng tắm công cộng. Washroom here. Ok. Rồi, ok. Ok, thank you. AC? Okay. Oh, AC. Open for me, okay? Ok. Ok. Giờ nghỉ ngơi một lát các bạn ạ, xong là sẽ đi ra ngoài ăn uống, xong là nghỉ ngơi thôi. Mai sẽ đi hành trình sớm ra chợ nổi. Kiểm tra 3-4 quán rồi các bạn. Thì... Yeah, paratha. Yeah. Có mấy cái đồ này nhìn nó kiểu cũ cũ, mình nhìn không sợ, không dám ăn các bạn ạ. Tôi ăn mấy cái món nóng nóng này kiểu như có paratha và trứng chiên là ok rồi các bạn. Nhìn cái này thì không được đóng mặt cho lắm, cuối ngày rồi, ăn vào đau bụng chết rồi. Chỗ này có thể cá. Cá các bạn. Cá một gà. Great fish. 100. You can eat. I know, Very but- tasty. Very tasty. Very tasty. I can see. New one? New one. New. Make from morning or afternoon or when? Evening time. From the big answer, huh? Evening time. You sure my stomach is not good? Huh? Okay, you No sure? spicy, no spicy. Okay, so I try it. Okay, one. একটা মাছ দিবেন বস ট্রাই করবে ভালো Mình đang hỏi bạn đấy là làm từ khi nào, bạn nói là từ chiều. ডিমটা Mình hy vọng bạn như lời bạn nói. একটা ডিম Ăn thử đi. একটা মাছ Ăn đại đi. আমাদের যে এই মাছটা আমাদের Em lấy trứng nữa các bạn. Mấy cái món này thì ở khu vực Nam Á, các nước Nam Á thì nó cũng na ná nhau. Mình nói chung là ăn cũng khá là nhiều rồi. Ok, đợi mấy mọi người làm đây. Ok. Cold drink. কোল্ড ড্রিঙ্ক Yo, I buy some cold drink. You want? নো প্রবলেম প্লিজ ওয়েস্ট এটা কোল্ড ড্রিঙ্ক ইয়া করে যে কোকের ওই বোতল আছে না হাসপাতালে ওই হাসপাতালের বোতল
Ok. Để cho bạn ấy đi mua đồ vậy. Mình vào mình rửa tay chân cái. Các bạn thấy đây là những cái tấm màn che này. Khi mà đi ăn vào này thì bữa trước mà mình lần đầu tiên mình thấy cái kiểu ăn này là sang Pakistan với cả Afghanistan đấy. Thì ở đây có những người kiểu người ta theo đạo Hồi truyền thống thì phụ nữ ra ngoài người ta sẽ che kín mặt các bạn, không cho bất kỳ ai mà có thể là nhìn khuôn mặt của mình ngoại trừ chồng và gia đình. Nên là có những người như vậy ở Bangladesh cũng rất là nhiều người theo đạo Hồi truyền thống và ra ngoài mặc đồ đen đấy. Nên người ta sẽ làm những cái này đây để che vào cho những cái vị khách như vậy đến ăn này. Thank you. Mời tất cả các bạn cùng ăn tối với mình nhá. Ăn đêm 11 giờ đấy. Giờ ở Việt Nam là 12 giờ. Oh, it's okay. No, no. Because I'm open now. Why you change? Why? Huh? This is for you. Cá nguội rồi các bạn. Ăn được cũng được. Thôi, ăn tạm và lấy sức thôi các bạn. Trên đường đi có cả con voi này các bạn. Voi rất là to luôn. Rồi, voi to dã man. Dangerous? No? Money? I can go up? Bạn này đang muốn thử chạy lên mà nhìn con voi to quá hơi run các bạn ạ. Con voi thì to cao dã man này. You go. You go. How I can jump? How? Bon. But dangerous? No dangerous. Oh, Pet animal. Okay. So I try go. Okay. Can you help me? Okay, no problem. I You can go go. Yeah. Paye para dibe. This your leg and up. Oh, good. Okay. Okay. Con voi này nhìn lên to dã man, lực dã man các bạn ạ. Can you help me to take video? Also this. Phone then. Video hả? Yeah. Xin chào các bạn, mình đang ở Bangladesh, đang ở miền quê ở Bangladesh đây các bạn. Tự nhiên thì đang đi đường, thấy có bạn này, bạn ấy có con voi to quá, thế là mình đang trèo lên để thử. Con voi này nhìn cao, ngồi lên đã phết các bạn ạ. 사르케 사이즈 군다가. Huh? Bon, they are not so good. You can help me asking him how many elephant here, how he have?
how many elephants? তোমার কতগুলো আছে হাতি? ওয়ান পিস। One. ওয়ান। It's a man or woman? এটা ছেলে না মেয়ে? ফিমেল। Female. Yeah. No baby. Have baby. ওর কি বাচ্চা টাচ্চা নাই পেটে? নো নো নো, হি ইজ নো প্রেগনেন্ট। You can go a little bit. হাঁটাও একটু হাঁটাও। How old is he? How old is he? How many years? Elephant. এটা বয়স কত? 80। 80. 18. 80 80 years old. 80 year old. 80 Really? is big elephant. Ooh. 80 year old. Wow. Okay. Okay, now I can go down. নামাই দেন। I give you some money, okay? Thank you. কত দিছে? যা দিছে লোন। Slowly, huh? Now. Thank you. Bye bye. Wow, các bạn ơi, con voi này là 80 tuổi rồi. Trời ơi. Cụ voi, ông voi rồi chứ không phải là quên bà voi rồi chứ không phải là con voi nữa rồi các bạn. Tuổi thọ rất là lớn. 80 tuổi. Đã bạn. আসি আসি Yeah, I'm surprised it's 80 years old. Oh, very old. Hello. আগে বারে বারে তোমাকে সরি দিও একটা গ্রামে আসছিলাম বাসন্দা। এটা কোন দিকে? ফেব্রুয়ারি বাসমান বাজার বাসন্দা। হ্যাঁ বাসন ফেব্রুয়ারি আর কি বাসমান বাজার বা ওই সবই একই এক জায়গায় Chào buổi sáng tất cả các bạn. Vì một cái lý do là bạn ấy sợ là đi vào trong này là người dân bản địa kiểu như là cũng không được ấy cho lắm ấy. Bạn ấy sợ để xe ô tô đây thì cũng một phần nào đó là không an toàn, ví dụ như là ai bẻ kính ấy. Thế nên là sáng nay bọn mình có đi xe túc túc đi từ trong thành phố Bisan đi về đây là 30 cây. 30 cây thì bọn mình đến một cái chợ nổi các bạn ạ. Thì 30 cây cái giá tiền thì bạn ấy là người bản địa ở đây, bạn ấy trả giá thì nó đúng với cả cái mức giá người dân ở đây ấy. Thì bọn mình đi 30 cây chỉ hết có 90.000 tiền xe túc túc thôi các bạn. Rất là rẻ các bạn ạ. Nếu mà trường hợp như mình mà người nước ngoài mà mình không biết thì mình đi chắc phải mất tầm 300-400 nghìn gì đó. Thì hiện nay là bạn ấy đang dẫn mình đến một cái chợ nổi. Mà cái chợ nổi này thì cũng khá bất ngờ là không phải là cái chợ nổi mà mình mong muốn mình đi các bạn ạ. Thì mình xem trên mạng có cái chợ nổi tên là Boytakata. Thì nó cũng trong cái khu vực này thôi. Nhưng bạn bảo không, mày cứ yên tâm, mày cứ đi đến đây với tao là tao dẫn mày đến một cái chợ nổi này. Nó cũng rất là đông người đang kiểu như giao thương với nhau ấy. Thì chứng tỏ là cái khu vực này là có rất là nhiều cái chợ nổi khác nhau các bạn ạ. Và cũng là một cái văn hóa của người dân bản địa ở đây. Người ta là sinh hoạt như vậy. Đấy, đây mà các bạn nhìn này, đấy, cuộc sống này, nhìn kiểu như miền Tây của Việt Nam mình như vậy. Những cái kênh rạch nó cứ liên đới với nhau ấy. Nên mọi người dân ở các nơi người ta thường lấy thuyền người ta đi bán hàng. Đây, nhà người dân bản địa nhìn rất là dân dã đúng không? Thì bây giờ bọn mình sẽ đến nhà người dân ở đây và bạn ấy có liên hệ trước. Và bây giờ bọn mình sẽ đi một cái thuyền để đến chợ nổi các bạn. Hello. How are you? Just him. Him for go with me. ছোট ভাই তোমার নাম জানি কি হইলা?
Pulo. Him go with us. He's good man. À ok. Em này em mới là người dẫn bọn mình đi trải nghiệm ngày hôm nay các bạn. Đây các bạn thấy này, anh này anh cũng đang hành trình đi ra trung tâm của chợ nổi để anh ấy đi bán hàng đây. Đây, rất là thú vị đây. Nhiều khi cũng không phải là trong kế hoạch thì nó cũng là một cái hay. Mình đi mình khám phá trải nghiệm mà mọi thứ nó đều thay đổi cả. Nhìn giống miền Tây không các bạn? Mọi kênh rạch đều liên đới với nhau và mọi người dân ở đây nhà nào cũng kiểu có thuyền đấy và đi bán hàng bằng thuyền. Đây lại có một anh nữa, anh đang đi bằng một cái thuyền, anh trôi xuống đây. Cuộc sống rất là bình yên các bạn ạ. Cả vịt viếc bơi ngoài nhìn rất là thanh bình. Đây, có một anh, một chú đây, đúng thuyền dừng lại đây. Em này em đang cầm cái chèo ra đây rồi. Chắc là mình sẽ đi vào cái thuyền mà thuyền chèo tay các bạn ạ. Đấy, cái khu vực này người dân là sống bằng kiểu xuồng nước kiểu này đây. À đây cái thuyền này đây các bạn. Đấy, cũng khá là to. Mình cũng đang rất là háo hức để chờ xem là đi dạo xung quanh đây và xem cái cuộc sống người dân ở đây, xem là liệu có giống người dân miền Tây của mình một phần nào đó. Cái thuyền này không những là chở đồ mà còn chở cả củi kia các thứ này, nên là cũng hơi bẩn một chút, bạn đang vệ sinh qua. পাশে ঝাড়ু আছে? আছে না? একটা ঝাড়ু এনে আর দেন দিয়ে। এই দাঁড়াও। তুমি বুঝতেছো আমি কি একটা লোক নিয়ে আসছি বাইরে, তুমি ঝাড়ু দিয়ে লাও আগে। জিনিসটা সুন্দর বানাও একটা জিনিস। তোমার শোনো, আমি তোমার বলছি না তোমার আমি দিমু পারে। ধুইয়া লাগবে নাকি? ধোয়া লাগবে না। ঝাড়ু দিয়ে টানতে লাগবে না, ঝাড়ু আনতে লাগবে না, তুই জল দে। Chúng ta cùng bắt đầu cuộc phiêu lưu ngày hôm nay thôi các bạn. Đi sẽ thuận theo dòng nước đây, đi trôi. Từ đây mà đi về trung tâm của cái chợ mà mình muốn tới là 1 tiếng nữa các bạn nhé. Thì sẽ đi qua 1 tiếng như thế này để đến cái trung tâm chợ. Và tí nữa là đi qua cả cái khu vực mà có cả rừng các bạn ạ. Đấy, các bạn nhìn cái khung cảnh đây này, rất là nhiều cây cối này. Để tí nữa không biết là đi qua cái rừng ở đây thì bạn nói là như thế nào nữa, nhưng mà chắc là cũng rất là thú vị và đẹp đấy. Đấy, cảnh rất là yên bình, đi kiểu thong dong ấy. Ở đây người dân thì người ta cũng đa số người ta dùng bằng thuyền chèo tay thôi các bạn. Đấy, như bên này đây là gia đình cũng đang chuẩn bị cầm bán chanh chiếc các thứ ra chợ này. Assalamu alaikum. You go market? À. Rất là nhiều chanh với ổi. Chanh với ổi các bạn. Đấy, từ đây là nhìn rõ hơn cái quang cảnh này. Những cái bên cạnh nhà, những cái nhà người ở đây này. Wow, đã quá. Cảm giác yên bình quá. Kể ra mà gấu mà lớn tí, khỏe tí mà mấy hôm nay thì dẫn đi ra chỗ này cũng hay này. Thôi để lần sau vậy, cho dẫn hai mẹ con đi sau. Hai bên thì cũng thi thoảng có những cái cầu này để bắc từ bên sông này sang sông kia.
Mình nhìn cái này thôi thì nhưng mà mình chắc cũng dám chắc rằng là chợ nổi ở đây thì sẽ nhìn nó nguyên thủy hơn chợ nổi ở bên Việt Nam mình các bạn. Hiện nay thì mình thấy chợ nổi ở Cái Răng mình thì nó kiểu nó thành hơi thương mại và nó du lịch quá các bạn. Nó không còn giữ được nhiều cái nét mà truyền thống á. Bây giờ đến thì cũng có rất là nhiều cái dịch vụ ở chợ nổi Cái Răng. Thì bữa trước mình với Thảo cũng có trải nghiệm rất là thú vị ở đó và mình cũng đã cầu hôn Thảo ở chợ nổi Cái Răng. Nên là bây giờ mỗi lần mà đi đến chỗ nào mà có chợ nổi thì mình đều nhớ đến những cái hình ảnh như vậy các bạn. Hình ảnh rất là đẹp mà đáng nhớ của hai vợ chồng mình. Và hôm nay cũng là tròn kỷ niệm 1 năm ngày cưới của mình với Thảo các bạn. Hôm nay đây đến chợ nổi xong, chơi xong là tối nay mình sẽ về lại thủ đô Dhaka và hai vợ chồng mình sẽ đi dạo đó đâu đó trong thủ đô Dhaka và đi ăn uống, ăn mừng kỷ niệm của hai vợ chồng mình. Ở bên trái đây có một cái thuyền thì to hơn, người ta cũng đang tập kết đồ để ra chợ trung tâm bán này các bạn. Người ta đang tập kết, như thế là bán cầm ổi ra các bạn. Bên này thì in the floating market here is many people coming in the which day in the week? Tuesday? Friday and Saturday. Friday and Saturday. Nhà bên đây nhỏ nhỏ làm bằng máy tôn các bạn. Đây, cái nhà rất là nhỏ luôn. Từ nãy thì thấy mấy cái thuyền đi qua thì đa số đều mang ổi với chanh các bạn ạ. Như anh này đây thì anh cũng cầm ổi ra anh đi bán này. Có vẻ đây là cái mùa ổi ở đây. Từ tối hôm qua mình tới đây thì mình có cảm nhận là người dân ở đây cũng giống như ở Việt Nam mình, ví dụ như tầm khoảng hơn 20 năm trước vậy các bạn. Thì không biết là các bạn ở miền Tây thì có thể là nhìn giúp mình trong cái tập này đây thì liệu có phải là cũng giống một phần nào đó mà cái cuộc sống của người miền Tây mình như rất là nhiều năm về trước không? Yên bình thật đấy. Đi nghệ thuật thì đi không chạm vào cái thuyền nhau luôn, nhìn kiểu cảm tưởng cách có 1-2 cm thôi các bạn. Toàn tay lái lụa ở đây này. Ở đây các bạn thấy là nhìn cũng bên hai cái này cũng rất là nhiều những cái hang nho nhỏ này, cua rồi lươn rồi các thứ ở đây cũng nhiều lắm.
tại là cũng gần tới chợ rồi các bạn, nên là bây giờ là cái chỗ này là cửa ngõ, cũng rất là nhiều tàu đang tới đây. Đây là một tàu kiểu như là cũng như là khách thôi. Đây kiểu như là một tàu khách tới ra cái chợ nổi chơi đấy các bạn. Các bạn, trên này rơi nó bâu rất là nhiều kia kìa. Rơi to như ở rơi ở Sóc Trăng vậy, nó to bằng tầm khoảng một bàn tay này. Bậu đầy kín đây này. Cả cái cây này luôn. Rơi cái này mình chỉ thấy ở Sóc Trăng thôi. Bữa trước còn vào cái chùa gì ở đó thấy rơi, chùa rơi ấy. To. Giờ mới gặp lại. Bây giờ mình đang tới cái chỗ mà người ta đang thấy là tụ họp cũng khá là đông đây. Chắc là có vẻ là chỗ này là cái chỗ mà chợ chính, mọi người đang tập hợp ở đây để bán hàng các bạn ạ. Đấy, thì đằng trước mình đây mình thấy áng áng tầm khoảng cỡ 20 mấy thuyền. Như bạn này bạn nói là sẽ ở đây thì đông người sẽ tầm khoảng từ 8 giờ cho đến 12 giờ sẽ là cái giờ mà cao điểm. Chính là tầm khoảng 10 đến 11 giờ là giờ cao điểm ở đây các bạn ạ. Đấy, giờ mình sẽ thử đi lên một đoạn, dọc một đoạn đây, xem có bán những cái mặt hàng gì ở cái chợ nổi ở tại Bangladesh này các bạn nhé. Bên trái này đây thì cũng có cái đền thờ, như đền thờ đạo Hồ hay đạo Hindu gì đó. Và có cả những cái quán ăn bên trái kia các bạn. Bên trái như thờ đạo Hindu các bạn ạ. Mình đến đây vẫn tầm khoảng hơn 9 giờ, có vẻ vẫn đang sớm các bạn ạ. Bây giờ mình thấy rất là nhiều những cái thuyền nhỏ người ta đang đi về cái chỗ này để tập trung đây này. Và có cả những cái thuyền lớn ở bên như đằng trước đây nữa này. Chính ở đây thì mình thấy là mọi người đang cầm ổi ra các bạn ạ. Đã cầm ổi ra để giao ra cho những cái thuyền lớn này. Kiểu như là những cái thuyền lớn là cái thuyền mà người ta bán buôn vậy. Người ta đang đi thu gom những cái lẻ để đi về tập kết bán này. Dọc đường thấy toàn người dân người ta mang ổi ra thôi. Cũng ổi này, chuối này, mỗi nơi một cái kiểu cái phong cách mà chợ nổi khác nhau. Ở Việt Nam mình thì bán cả nhiều hàng ăn, hàng ngủ, hàng ăn vặt, hàng ăn đồ đấy. Nhưng ở đây thì chưa thấy đâu cả. Ở đây thì mọi người mình thấy toàn loại hoa quả thôi. Đây có cái quả gì đỏ đỏ mình nhìn khá là lạ. Bông bưởi, chanh nữa các bạn. Đây cũng có cả những cái khách mà từ những cái tỉnh khác này. Mình thấy là kiểu khách đến chơi tham quan vậy.
Mấy bạn trẻ này cũng đến chụp ảnh, chụp đồ, cũng ngồi sau có người thuê chở thuyền này. Brother, I can buy some pizza here. This one I can eat. I can. Gap. Gap. I Name is Gap. can eat. Can I buy some eat and some here? ভাই কোন একটা গাপ দেন তো ওরা কেনছে Bây giờ mình chỉ mua টাকা দিব ổi. Đây là ổi mỡ các bạn, ngửi rất là thơm luôn. Xong mình sẽ thử ăn cái quả này cái xem là ok không. আমি টাকা দিব এ বেটা এ তুই বোঝো না হ্যাঁ তুই এই 90 টাকা কোনটা ব্যাপারী কোনটা গৃহস্থ বোঝো না ভাই দুই তিনটা গৃহস্থদেরকে কিনে দিই দুই তিনটা প্লেট দাও ব্যাপারীর কাছ থেকে নিলেও আমরা যে দাম দিছি Ổi ngon đấy các bạn. ব্যাপারীর লস হয় না না এইটা ঠিক আছে আপনি গৃহস্থ মনে করেন Be careful now. খাইতেও দিতে পারবে Yeah. Okay, can you help me? আমি দোষের কথা কই বুঝলেন Quả này khá là lạ. How I can eat open? Quả này mình chưa giờ mình ăn luôn các bạn. Nhìn bên ngoài nó giống na ná như quả hồng vậy á, nhưng mà bên nó lại có lông. Vỏ ngoài khá là cứng các bạn ạ. Yes. Cái cùi của nó, cái cùi nó ăn bột kiểu ngọt nhẹ các bạn ạ. Mới đầu thì ăn nó nhìn như quả hồng vậy, vị nó hơi ngọt, ăn cũng khá là ok đấy các bạn. Cái quả này khá là lạ này, như Việt Nam mình không có đúng không? Hay là mình chưa đủ nhiều mình không biết. Giống quả thị ở Việt Nam gọi quả thị các bạn. Nhưng quả thị ở Việt Nam mình thì nó sẽ mềm hơn và ăn nó sẽ ngọt hơn các bạn. Lần đầu tiên ăn quả này cũng khá là hay. Cái hạt của nó cũng rất là to, còn như quả thị luôn. Đây là một cái đoàn khách mà kiểu như là gia đình ấy, người ta thuê hẳn một cái thuyền đấy người ta đến chơi các bạn. Trong cái khu vực này khi mà mình tìm kiếm trên Google ấy, thì có rất là nhiều những cái chợ nho nhỏ. Cái chợ mà chợ nổi như thế này người ta tập trung các bạn ạ. Alright. Can you help me to take a photo? Just wait 30 minutes. Many boat is coming. Me? Who? Me, mini? Many boat. Many boats you Many coming? boat is coming. Just wait 30 minutes. Ah, okay. And you need breakfast Ah, okay. and wait. So we go eat breakfast, okay? À. Bạn ấy nói là đợi tầm khoảng 30 cho đến 40 phút nữa là chỗ này sẽ rất là đông các bạn ạ. Là cái giờ cao điểm ở khu này này. Đó. Bây giờ bọn mình đi từ sáng giờ là cũng chưa có ăn cái gì cả. Giờ bọn mình sẽ tạt lên chỗ nào ăn sáng các bạn nhé. Thì nhìn góc bên phải kia thấy có quán kìa. Bạn chị đằng sau đây đó. Ăn sáng ở đây. I'm from Vietnam. Where from? Dhaka? Yeah. Orissa. À ok, ठीक है. Mấy bạn này là cũng trong cái tỉnh này, các bạn cũng đến đây tham quan. You like to travel here? Yeah. So that's why I came here.
Gia đình này cũng đang dừng ở đây để ăn sáng các bạn này. Ok, giờ bọn mình sẽ ngồi đây và ăn sáng và đợi một lát nữa các bạn nhé. Bữa sáng của anh em bọn mình đây các bạn, đây là bánh mì dark meat, yeah. Và đây là thịt vịt các bạn nhé. Thịt vịt thì các bạn thấy là đi trên đường là rất là nhiều vịt cỏ người ta nuôi ở gần sông gần suối các bạn. Ăn kiểu như ăn ốc, ăn cá thôi. Nên là vịt ở đây chắc là sẽ rất là ngon đây các bạn. Bây giờ ăn sáng nó ngồi đây, ngồi ngắm mọi người đi bán hàng ở trên chợ nổi ở đây. Thì mỗi chợ nổi có một cái vùng kiểu như là đặc trưng khác nhau. Tụi mình đã từng đi những cái chợ nổi ở Thái Lan thì mình thấy là chợ nổi đó thì nó thiên về kiểu hướng về du lịch nhiều hơn các bạn. Nên là du lịch hơn thì nó sẽ có nhiều những cái mặt hàng ăn uống hơn ở đó. Còn đây là những cái gì mà nó chợ mà truyền thống, những cái chợ mà nó chưa có phát triển về du lịch các bạn. Chỉ người dân người ta có cái gì người ta đi bán cái đó, thì các bạn thấy là cái mặt hàng phổ biến như chợ mình đang tới đây là ổi các bạn nhé. Mình cũng có hỏi bạn đấy là thế những cái chợ này đây có bán thịt thà hay là vịt gà gì không, nhiều bạn nói là không. Ở đây người ta chỉ có bán hoa quả thôi. Những cái nhà mà nhà dân mà gần đây thì người ta sẽ tập kết thu hoạch được cái gì người ta sẽ tập trung vào đây, người ta đổ buôn cho những cái thuyền lớn hơn các bạn. Ăn sáng đây các bạn. Xem thịt vịt đây, ok không? Thịt vịt đây người ta cũng nấu theo kiểu cà ri các bạn. Cái món chính mà phổ biến đây mà là cà ri gà, cà ri cá, cà ri thịt bò. Đấy. Cũng ngon lắm. Nhưng mà ví dụ ở Việt Nam mình thì khi mà nấu vịt mọi người sẽ chế biến theo nhiều kiểu khác nhau các bạn, thì nó sẽ có nhiều cái hương vị khác nhau hơn. Thịt quay này, thịt kho này, thịt luộc này. Nhưng bên này thì người ta chỉ làm như này thôi các bạn. Nó sẽ mùi hương vị như là masala, nó sẽ kiểu như đánh tan đi những cái vị hương vị của con vịt đấy không? Nhìn chung thì mình thấy là đồ ăn ở bên Bangladesh này thì cũng giống như Ấn Độ thôi các bạn. Mọi người cũng thích ăn những đồ như vậy và cái khẩu vị người ta ăn cũng vừa mặn vừa cay. Bây giờ chúng ta lại tiếp tục đi dạo quanh một vòng chợ nổi này, xong là nhìn ngắm gì đó, xong là mua ít ổi này về mang cho Thảo các bạn. Ổi đây ăn rất là ngon các bạn nhé. Vừa mình ăn thử quả rất là ngon. Đấy. Cái tầm này là ok này, chín ương này, ăn rất là ngọt. Đấy, qua cái tập hôm nay thì các bạn có thể nhìn qua một phần được nào đó là cái cuộc sống ở vùng nông thôn ở Bangladesh rồi đấy các bạn. Can I buy some 2 kilo? One. Bakery. I want buy some. Kilo 2 kilo is Not sell. Oh, sure. কেজি বেচেন But জিগাইলো no, please. I need just 1 kilo with only me. ফরেনার ব্লক তো উনি 1-2 কেজি কিনতে চাইতেছে আপনাদের না কেজি 2 কেজি বেচা যায় না তো একটা খাইতে দিতে পারে Okay. খাওয়ার জন্য আছে তো Okay. এই আপনি কয় কেজি নেবেন কয় কিলো 1 কিলো 100 টাকা 1 কিলো দেবো 1 kilo. 1 কিলো Ở chỗ này bán buôn đấy các bạn. Nên là mình bảo là mua 1-2 kilo. Đầu tiên là anh không đồng ý, nhưng mà thôi anh biết mình người nước ngoài, anh bảo ok, để tao bán cho mày 1 kilo các bạn. Ok. Buồn chưa? আরে ভাই বসবে না আমার লোক আমি চিনি না এই How much? 1 কিলো হইছে 1 কিলো এই দুইটা হইছে আপনার Give. Okay. গিফট নেই How much? 100 Ok. 100 đồng các bạn ạ. 100 đồng là 21.000 thôi, rất là rẻ. Thank you. Thank you, welcome. Okay. Welcome.
Mua mấy quả ương ương này về cho Thảo ăn, hy vọng là Thảo sẽ thích. Ở chỗ này toàn bán buôn thôi. Đây là chợ bán buôn các bạn nhé, chợ nổi bán buôn. So this one will go to Dhaka. Dhaka was another district. À. Đứng đây còn ngửi mùi thơm của ổi các bạn. Ah, okay, thank you. Free à? বাঙালির দিল ভালো। Đàn ông là vùng quê là ai cũng mặc kiểu mặc váy kiểu này các bạn. Ở trong thành phố cũng vậy. Trên Bangladesh người ta chuộng mặc đồ sarong kiểu này. Đây, cái cây mà toàn là con dơi to đùng ở đây các bạn. Đấy, các bạn thấy dơi bay chưa? Chà chà, kêu dã man. Rồi to thế trời ơi. Ở cái vùng đất nước này thì đàn ông có thể được phép lấy 4 vợ các bạn nhé. Nếu mà ai mà thích lấy 4 vợ thì có thể là cải đạo và sang bên này sinh sống là ok đấy, lấy được 4 vợ đấy. Các bạn thấy mấy con dơi nó bay chưa? Đấy, to như con chim luôn, như con chim bồ câu vậy, to hơn này. Chà.
Bậu kín cái cây này luôn. Trong cái cây này, trong này nữa, mấy cái cây này. Ui dồi. Bây giờ đây mình đã cập nhà về lại bờ rồi các bạn. Thì đây cái nhà của em ở đây thì nhà lán trại nhỏ, rất là nhỏ thôi. Người dân đây người ta sống kiểu đơn sơ giản dị như này thôi các bạn. Đấy, thì qua tập hôm nay đây thì mình cũng cho các bạn xem qua một cái góc nhìn nào đó về cái cuộc sống làng quê ở tại Bangladesh rồi các bạn nhé. Thì bây giờ mình sẽ lấy ổi và trở lại Dhaka để gặp lại Thảo với cả Gấu thôi. Thì các bạn đừng quên là cho mình xin một đăng ký kênh và cũng như một like video để không bỏ lỡ bất kỳ những cái trải nghiệm nào của mình các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở tập sau. Bye bye. Đi về rồi. Staying at home, turn off the phone, I will listen to you. You lay in the sheets, you hold on to me like I'm already gone, and whisper your words like secrets written in an old moleskin. Look up above, the sunlight seems like it is gonna break in, and something ain't right. Yeah, something ain't right. Oh, something ain't right. Something ain't right. My shirt, wearing the skirt that my mother gave to you. I come up behind you and kiss on the side of your neck a few, and turn off the lights. The stars in the sky are turning so clear, and without the words, the feelings unheard can still be just as sincere. But something's not right. Something ain't right. Oh, something ain't right. Something ain't right. Without any shoes on, and holding my hand to spin you around, and I sing you a song, and taking a breath like taking yourself to